Thưa quý vị và các bạn, trải qua nhiều thế kỷ, các làng nghề mộc truyền thống ở Bắc Bộ, trong đó có làng nghề mộc Tràng Sơn, đã nức tiếng về kỹ thuật dựng nhà và sự tinh xảo trong từng chi tiết. Kiến trúc nhà gỗ là một tinh hoa, là niềm tự hào của người dân Việt. Bằng sự tài hoa và tinh tế của mình, người thợ mộc đã khám phá, khơi dậy sự ấm cúng của gỗ, dựng nên nếp nhà của người Việt. Đến nay, nghề mộc không những không bị mai một mà ngày càng phát triển. Với kiến trúc sư Nguyễn Giang, nhà gỗ kẻ truyền là một tinh hoa của dân tộc cần được bảo tồn, gìn giữ và phát triển, nâng tầm giá trị văn hóa trong thời đại ngày nay. Và sau đây, xin mời quý vị cùng đến với nhân vật khách mời, kiến trúc sư, nghệ nhân quốc gia Nguyễn Giang, người gìn giữ nét xưa trong hiện đại. Trải dài trong lịch sử kiến trúc Việt Nam, nhà gỗ là sự lựa chọn phù hợp với điều kiện và tính cách của con người Việt. Không chỉ là chốn đi về, trú nắng mưa, những ngôi nhà gỗ truyền thống còn là nơi lưu giữ ký ức, kỷ niệm của dòng tộc, gia đình và cả đời người. Thế nhưng nhiều giá trị văn hóa kiến trúc của dân tộc hiện không còn tồn tại trong không gian sống của người Việt, khiến cho bản sắc văn hóa của quốc gia dân tộc đang bị mai một bởi những bước đi của thời gian. Để những đường nét nghệ thuật của cha ông vẫn trở thành dấu ấn, vẫn đi vào đời sống hôm nay, kiến trúc sư Nguyễn Giang đã có những sáng tạo vừa đáp ứng nhu cầu của cuộc sống hiện đại mà vẫn vẹn nguyên không gian nhà cổ. Theo ở làng là ít người có như anh Giang, cả làng Tràng Sơn chỉ có 1-2 người thôi. Như anh Giang là đứng hàng đầu của cái xã Tràng Sơn này để về giữ cái nghề truyền thống này cho làng, mang về các công trình về để cho chúng tôi làm, và tôi là truyền lại nghề cho con cháu. Và tôi cảm thấy là rất hài lòng về của anh Giang là giữ lấy nghề của truyền thống của cha ông từ ngày xưa để lại. Những ngôi nhà do kiến trúc sư Giang đảm trách vẫn giữ nguyên dáng nhà cổ truyền thống, nhưng thêm sáng tạo phù hợp thời đại cùng những nét hoa văn chạm trổ cầu kỳ, được để mộc tạo cảm giác gần gũi. Cái điều đầu tiên khi mà tôi làm cái công trình này là tôi nghĩ đến cái chuyện là mình sẽ tạo ra được một cái sự giáo dục đối với con cái của mình. Bởi vì trong quan điểm cá nhân của mình thì phương pháp giáo dục số 1 đấy chính là làm gương. Khi mà chúng ta sống hết lòng vì chúng ta sống biết ơn về tổ tiên, về gia tiên, về nguồn cội, thì khi con cái mình nhìn vào thì đấy nó sẽ trở thành cái bài học cho con cái mình. Thì đấy là cái giá trị lớn nhất khi mà tôi quyết định làm cái công trình này. Khi được thờ cúng gia tiên mình trong một cái không gian như vậy thì tôi tin rằng là trong một cái không gian như vậy thì nó giống như là một cái sự kết nối giữa các cái thế hệ với nhau, lan tỏa và gìn giữ các cái giá trị văn hóa của người Việt mình. Mỗi công trình ngôi nhà là một tác phẩm, là một câu chuyện có giá trị trường tồn theo thời gian cùng những tâm huyết của người thiết kế, gửi gắm qua những giá trị nghệ thuật, sự độc đáo riêng biệt của tác phẩm và còn là những tình cảm của những chủ nhân ngôi nhà, những thông điệp gửi gắm cho thế hệ tương lai. Di sản được gìn giữ, truyền thống được tiếp nối. Lắng mình lại, nghĩ suy về những điều đẹp đẽ này sẽ thấy biết ơn những người như kiến trúc sư Nguyễn Giang, những con người đã góp phần gìn giữ và đưa các giá trị văn hóa Việt truyền thống trở lại với đời sống hiện đại. Vâng, xin chào kiến trúc sư Nguyễn Giang. Chào MC Thanh Huyền và xin chào các bạn khán giả. Vâng, vừa rồi khi mà em được anh chia sẻ về mẫu nhà gỗ cổ truyền này thì thực sự là em thấy rằng là mẫu nhà gỗ nó vẫn mang một cái nét mộc mạc vốn có của nhà gỗ cổ truyền thống. Thế thì không biết rằng anh có thể chia sẻ với các khán giả về cội nguồn cảm hứng của anh với những mẫu nhà gỗ như thế này không ạ? Tôi sinh ra và lớn lên ở cái ngôi làng mà nó cũng có được coi như là cái nôi của cái nghề làm nhà gỗ cổ truyền ở cái xứ Đoài, đó chính là ngôi làng nghề mộc cổ truyền Tràng Sơn. Thì cái ngôi làng của tôi đó thì nó rất nổi tiếng với cái nghề mà làm nhà gỗ cổ truyền từ ngày xưa rồi. Thì nó thậm chí có những câu ca hò về hay là có những cái truyền thuyết là về cái nghề làm nhà gỗ ở làng tôi, chính là cái cụ tổ nghề là cụ Thợ Mộc Ao Sần thì là có lên làm đền đài cho Thánh Tản Viên Sơn. Thì đó chính là tôi sinh ra và lớn lên ở một cái ngôi làng như vậy, nên là cái cơ duyên mà tôi đến với nghề này đó, nó cũng là bởi cái cơ duyên đó.
Em thấy rằng là những mẫu nhà gỗ cổ truyền như thế này thì rất được nhiều người yêu thích. Vậy thì anh có thể chia sẻ một chút xem là những cái mẫu nhà gỗ cổ truyền như thế này thì nó có cái nét gì độc đáo không ạ? Về cái ngôi nhà gỗ cổ truyền của mình đó thì thường là có mấy cái đặc điểm chính là như thế này, là cái số gian nhà đó thì thường nó là cái số lẻ, 3 gian hoặc là 5 gian, chứ rất ít khi là 2 gian hay là 4 gian. Thứ hai là cái cảnh quan đó, thì là thường là nó gần gũi với cái thiên nhiên xung quanh, là cái không gian ví dụ có các hàng hiên này nó sẽ là cái khoảng đệm mà kết nối giữa không gian trong nhà với ngoài nhà. Đó thì với cái nhà truyền thống mình, cái khoảng hiên này cũng là một không gian mà tôi nghĩ là nó rất ý nghĩa, đó chính là cái khoảng đệm không gian giữa trong và ngoài nhà. Và cái cấu trúc của các cái mẫu nhà của cái nhà truyền thống mình đó, về các cái vật liệu sử dụng của các ngôi nhà đó thì là thường là chúng tôi sử dụng các cái chất cảm của cái vật liệu truyền thống của mình, ví dụ gạch thì gạch mộc này, ngói màu sắc là nâu trầm này, hay là đá truyền thống này, với các cái những kỹ thuật mà làm thủ công này, thì thường là chúng tôi sử dụng các cái vật liệu truyền thống với các cái kỹ thuật truyền thống, nhưng mà chúng tôi cũng có quan tâm là làm sao để cho các cái vật liệu truyền thống đó nó được bền vững và nó đáp ứng được cái điều kiện sử dụng ở trong cái hoàn cảnh mới là một cách nó bền vững hơn. Vâng, và đứng trong một không gian như thế này thì em vừa thấy nó có những cái nét truyền thống pha lẫn một chút những cái điều mới mẻ của những cái kiến trúc hiện đại. Vậy thì anh có thể chia sẻ một chút về những cái điểm chấm phá trong những cái công trình của mình không ạ? Ngoài những cái đặc điểm truyền thống đó, thì nó cũng có những cái yếu tố mà có thể gọi là nó có cách tạo hình nó hiện đại một chút. Đây là một cái bức mà bình phong. Công năng của nó đó thì là nó vẫn là cái bình phong cho cái ngôi nhà ở trong các công trình kiến trúc truyền thống cổ truyền của mình đó, nhưng mà hình thức thì nó đã được gần như là làm mới, cái đường nét tạo hình nó mang một dáng dấp nó hiện đại hơn một chút. Anh giới thiệu với Huyền thì đây là cái phần mà nội thất ở bên trong của cái công trình này. Phần bên trong này thì là nó có 3 gian, và kết cấu của 3 gian này đó thì nó gồm có là cả 4 bộ vỉ gỗ. Phía gian giữa là nó sẽ gồm có 2 vỉ là kết cấu là kẻ chuyền, và 2 vỉ ở cái chỗ bức thuận kia gọi là bức thuận đó, thì là 2 vỉ kết cấu mà theo kiểu trồng rường. Đó. Đi vào chi tiết một chút về cái hình thức kết cấu của từng cái bộ vỉ này đó, thì cái bộ vỉ kẻ chuyền ở giữa này thì nó sẽ gồm các hệ thống các cái kẻ có chạm khắc, và các cái kẻ này thì nó truyền tới nhau, thì đó gọi là kết cấu là cái kẻ truyền. Còn ở cái bộ vỉ trồng rường ở phía bên kia đó thì Huyền có thể thấy ở phía bên trên đó, nó gồm các cái con rường nó kê xếp lên nhau. Ở đây các con rường nó cũng là phần mà chạm khắc hoa văn để kê xếp lên nhau để thành cái kết cấu của cái ngôi nhà. Vâng, thế đấy là về kết cấu tổng thể. Thế còn về cách bài trí cũng như là sắp đặt ở trong căn nhà này thì như thế nào ạ? Cái phần mà thờ trang trọng nhất của công trình thì chính là ở gian giữa. Và cái gian giữa này đó thì thờ thường là sẽ có cái cấu trúc nội thất của nó sẽ gồm có 2 lớp, là phía bên ngoài là cửa vọng, phía bên trong là thiều châu, để tạo ra được cái chiều sâu cho cái không gian mà thờ này. Trong các cái phần mà đồ trang trí ở trong cái phần đồ thờ này thì phía bên ngoài này là có cái phần mà hoành phi và câu đối. Phía bên trong thì cũng gồm một cái hệ mà cuốn thư và với câu đối. Giới thiệu với Huyền đây là cái ban thờ chính của cái 3 gian nhà này. Thì ban thờ này được thiết kế là nó gồm 2 lớp để tạo cái chiều sâu, tạo cái sự linh thiêng cho cái không gian thờ cúng. Huyền có thể đi ra phía trước này để cảm nhận một chút về cái chiều sâu của cái không gian này. Ở đây thì Huyền có thể thấy rất rõ là cái chiều sâu của cái phần thờ linh thiêng. Và còn ở đây thì là một cái bức vách mà được thiết kế để mà lấy sáng và thông gió cho công trình. Trên này thì có chạm khắc những các cái họa tiết cổ. Chính giữa đây thì có chạm khắc thủ công một cái bức này gọi là gồm là bức tứ linh. Này. Thì với cái đề tài tứ linh thì nó cũng rất gần gũi với cái không gian thờ cúng của người Việt của mình. Vậy thì thưa anh, trong quá trình mà bảo tồn, gìn giữ cũng như là phát huy giá trị của những căn nhà gỗ truyền thống như thế này trong cái nhịp sống hiện đại thì cái điều gì khiến cho anh cảm thấy là khó khăn nhất? Cái điều mà tôi cảm thấy khó khăn nhất ở trong cái công việc này đó chính là làm sao để mà cái đội ngũ thợ có tay nghề trẻ
để tiếp nối vào và gìn giữ và phát huy cái nghề này. Vì cái nghề truyền thống này đó thì cái người thợ đó để mà làm được đó, thì nó phải có một cái quá trình mà thời gian dài tập luyện làm quen để học hỏi, sau đó mới ông giỏi được. Mà thường thì bây giờ cái thợ lớp thợ trẻ đó, cái cận đó thì ngày một ít dần đi, nên là tôi cũng rất là trăn trở ở trong cái công việc của tôi thì tôi cũng đang cố gắng làm sao để gây dựng được cái đội ngũ thợ trẻ tiếp nối vào cái nghề này để gìn giữ cái nghề này. Vâng, đấy là khó khăn nhất đối với anh. Thế nhưng mà chắc chắn bên cạnh đấy thì cũng có những điều thuận lợi. Anh có thể chia sẻ một chút cái cảm xúc của mình khi mà hoàn thành xong mỗi một công trình và nhận được cái sự đón nhận cũng như là yêu thích từ phía mọi người không ạ? Trong cái quá trình làm nghề đó thì thú thực là những cái khoảnh khắc mà lúc tôi cảm nhận được mà tôi cảm thấy là hạnh phúc nhất trong cái quá trình làm nghề đó chính là mà khi mà kết thúc công trình này, cảm thấy gia chủ họ rất mãn nguyện được với cái công trình đó, và cảm thấy được cái trong những cái khoảnh khắc mà kiểu như gia đình đoàn tụ này, họ có thể cảm thấy là rất là đầm ấm ở đó đó, thì tôi cảm thấy là giống như mình cùng với công trình thì của gia đình rồi, nhưng mà thú thực mình cảm giác mình được chung tay cùng họ làm thực hiện một cái tâm nguyện của cái đời người đó. Thì trong những cái mà khoảnh khắc mà họ quây quần đầm ấm như vậy đấy, với họ cảm giác vui vẻ hạnh phúc ở đó, thì thực sự là những cái khoảnh khắc đó là tôi cảm thấy là tôi cũng rất là... Quý vị và các bạn, những ngôi nhà gỗ truyền thống đã vượt thời gian không chỉ để che chở cho bao thế hệ người khôn lớn trưởng thành, mà còn là hình ảnh cụ thể của cội nguồn quê hương trong trái tim mỗi người dân Việt Nam. Vì thế, dưới những mái nhà mang đậm dấu ấn truyền thống này, cuộc sống luôn ấm áp và yêu thương. Và vào những ngày Tết cổ truyền của Việt Nam, được đứng trong không gian thờ cúng linh thiêng, được lắng nghe những câu chuyện về gìn giữ tinh hoa của dân tộc, tôi nghĩ cả tôi và kiến trúc sư Nguyễn Giang đều mong muốn về những điều tốt đẹp trong tương lai cho nhà gỗ Việt Nam nói riêng và các di sản văn hóa của dân tộc nói chung. Và không biết rằng anh có thể chia sẻ về những ấp ủ, những mong mỏi của mình để tinh hoa của cha ông luôn được gìn giữ và phát huy. Tôi rất mong muốn là có được thế hệ kế cận để tiếp nối cái truyền thống văn hóa, cũng như giữ cái nghề hay là giữ những cái giá trị truyền thống của cha ông để lại. Vì những cái giá trị truyền thống này đó là theo như tôi nhìn nhận thì, hoặc là cái cảm nhận của riêng tôi, tôi cảm thấy những cái giá trị đó nó được kết tinh qua rất nhiều đời rồi nó mới có được. Thì tôi rất muốn là mong có được cái sự tiếp nối của cái thế hệ kế cận tiếp theo để gìn giữ cái nghề hay là các cái giá trị truyền thống đó. Và nếu được thì có thể cũng sẽ có một cái cách mà lan tỏa những cái giá trị truyền thống này tới cái thế hệ trẻ hơn, đối tượng rộng hơn, để có thể mọi người thêm yêu về những cái giá trị truyền thống văn hóa của cha ông để lại. Thưa quý vị và các bạn, trải qua bao thăng trầm của lịch sử cho đến ngày nay, những ngôi nhà gỗ truyền thống chính là những tài sản quý báu của nền văn hóa Việt Nam, là những tinh túy được chắt lọc ra từ khối óc thông minh, đôi bàn tay tài giỏi, khéo léo của cha ông đã bao đời truyền lại cho hậu thế. Tất cả đều rất cần sự nâng niu, gìn giữ, phát huy của thế hệ hôm nay để những giá trị vật chất và tinh thần ấy trở thành động lực của cuộc sống hôm nay. Trong năm mới 2023, xin được chúc cho kiến trúc sư Nguyễn Giang có thật nhiều sức khỏe và đặc biệt có nhiều niềm vui trong công việc sáng tạo. Xin chào và hẹn